Một, kết nối tri thức với cuộc sống. Khi học các em nên mở sách giáo khoa ra và ghi chép đầy đủ ra, rồi chúng ta bắt đầu học. Giới thiệu qua về nội dung của tập 1 toán 8, kết nối tri thức với cuộc sống. Mục chúng ta có 5 chương và một phần hoạt động thực hành trải nghiệm. Chương 1 học về đa thức. Ta nắm được các khái niệm đơn thức là gì, đa thức là gì, hệ số biến của nó, cộng trừ nhân chia đa thức. Được tập trung vào cuối chương, nền tảng để học các chương tiếp theo trong thứ hai. Chương 2 là về hàng đẳng thức đáng nhớ và ứng dụng. Chương này có 4 bài, phần luyện tập trung và một bài tập chương, sẽ đang xen các bài kiểm tra trong mỗi chương. Mỗi chương có ít nhất một bài kiểm tra. Hàng đẳng thức đáng nhớ nó sẽ dùng để biến đổi các biểu thức, các đa thức đã học ở chương 1 và các chương theo để giải bài toán. Có hàng đẳng thức 8 giờ 8 rưỡi người ta mới mở con hàng, để lúc trong cũng đưa đi. Hiệu hai bình phương của một tổng hay một hiệu, chủ yếu quan tâm nhất là cái bài 6 này thôi. Ta sẽ chỉ vận dụng chủ yếu vào hiệu hai bình phương tổng, bình phương một tổng, bình phương một hiệu và hiệu hai bình phương. Có thể thêm nâng cao các cái bài lập phương của một tổng, một hiệu, tổng hay lập phương. Và cái phần quan trọng đó chính là phân tích đa thức thành nhân tử. Thì cái phần này có áp dụng phương pháp dùng hàng đẳng thức và nhiều phương pháp khác nữa. Sẽ có bài kiểm tra. Về tứ giác chương 3, chúng ta có 1, 2, 3, 4 bài. Và chúng ta nắm được khái niệm về tứ giác, khái niệm các yếu tố của hình thang cân, hình bình hành, hình chữ nhật, hình thoi, hình vuông, dấu hiệu, nhận biết, chứng minh các tứ giác đặc biệt. Đó. Chương 4 là về định lý Thales. Trong tam giác chúng ta sẽ chủ yếu xét tam giác và áp dụng định lý Thales này để giải quyết các bài toán về tam giác. Có 3 bài. Chương 5 về dữ liệu và biểu đồ chỉ có 3 bài thôi. Và một phần nữa là hoạt động thực hành và trải nghiệm. Để không mất nhiều thời gian, chúng ta tiếp tục. Chúng ta đi nhanh vào chương 1 về đa thức là đại số. Thì ở lớp 7 các em đã được học về đa thức một biến, khái niệm các phép toán đối với đa thức nhiều biến cũng tương tự như là đa thức một biến. Tuy nhiên hai chữ nhiều biến chắc chắn sẽ đem lại những cái sự khác biệt nhất định. Học chương này các em hãy để ý là xem giữa đa thức nhiều biến và đa thức một biến có những điểm giống và khác nhau gì. Bài 1 về đơn thức thì trong bài này các em sẽ cần nắm được khái niệm đơn thức là gì, nhận biết được hệ số và biến của đơn thức, bậc của đơn thức và đơn thức đồng dạng. Đồng là cùng mình. Các kiến thức cơ bản các em cần làm được cái bài tập nhận biết về đơn thức, biết cách thu gọn đơn thức về đơn thức thu gọn, nhận biết được hệ số, phần biến, bậc của đơn thức, thu gọn, biết cách thu gọn đơn thức, nhận biết được các đơn thức đồng dạng, biết cộng trừ đơn thức đồng dạng. Có một bài toán này chúng ta sẽ tự đọc và phần này thầy sẽ đi nhanh thôi, không giới thiệu qua về nội dung của cái bài 1. Chúng ta có phần 1 là đơn thức và đơn thức thu gọn. Đây, khi làm các em sẽ ghi tiêu đề và các hoạt động. Hoạt động 2 này, hoạt động 1 là biểu thức x bình trừ 2x có phải là đơn thức biến hay không.
Hoạt động 2 nhận biết đơn thức và đưa ra cái khái niệm đơn thức. Các em dựa vào khái niệm đơn thức này để làm các bài tập nhận biết đơn thức. Ví dụ tìm các đơn thức. Các em đọc ví dụ và luyện tập. Tiếp theo có phần tranh luận, luyện tập và tranh luận. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu về đơn thức thu gọn, bậc của đơn thức. Phần hỏi chấm ví dụ. Phần 2 là sau phần luyện tập 2 sẽ là đơn thức đồng dạng. Các khái niệm về đơn thức đồng dạng thì chúng ta sẽ giải quyết 2 hoạt động 3 và 4. Sau đó sẽ đưa ra được cái khái niệm đơn thức đồng dạng. Rồi luyện tập, tranh luận, cộng trừ đơn thức đồng dạng. Đấy là nội dung nha. Chúng ta sẽ đi vào cái phần 1 là khởi động. Một nhóm thiện nguyện đã chuẩn bị y phần quà. Ta nhớ là y phần quà. Đó. Để giúp đỡ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn. Mỗi phần quà sẽ có x kg gạo và có x kg mì ăn liền. Gạo và mì là có cùng, mì gói mì ăn liền. Chúng ta yêu cầu viết biểu thức biểu thị giá trị bằng tiền 1.000 đồng của toàn bộ số quà. Biết là 12.000 đồng trên 1 kg gạo và 4,5 nghìn đồng trên kg của mì. Thế thì rất đơn giản, ở đây số tiền chúng ta lấy có mỗi y phần quà. Y phần quà này sẽ là số gạo nhân với 12.000 cộng với số mì x mì nhân với 4,5 nghìn 4,5 nghìn nha. X để biểu thị số tiền, tập y số tiền phần quà này, y số tiền. Nội dung chính của bài thầy vừa giới thiệu rồi, chúng ta sẽ đi vào phần 1. Các em có thể ghi tiêu đề đơn thức và đơn thức thu gọn vì nhanh. Hoạt động 1, thảo luận nhóm và hoàn thành hoạt động 1. Các em sẽ cho biết là đọc và cho biết cái biểu thức x bình trừ 2x có phải là đơn thức một biến hay không, và vì sao. Hãy cho một vài ví dụ. Thì các em thấy là ở đây trong biểu thức này có chứa phép trừ, nên chúng ta có thể trả lời là biểu thức này không phải là đơn thức biến. Vì sao? Là bởi vì đây, bởi vì có chứa phép trừ ở trong đây. Chúng ta có cái khái niệm. Thì vậy thế nào là đơn thức? Đơn thức chính là một biểu thức đại số chỉ gồm một số hoặc một biến hoặc dạng tích của số và biến. Tôi lấy ví dụ về đơn thức nha. Trong hoạt động 1 này, một số, ví dụ 9 cũng là đơn thức, x là đơn thức, hoặc x là 2 nhân x bình cũng là đơn thức, 3x là đơn thức, x cũng là đơn thức này, 4x hay là âm 1/2 x bình là đơn thức, 4 y bình và âm 1/2 3 thì đều là đơn thức, bởi vì có chỉ là một số hoặc một biến, hoặc là tích các số và các biến. Như vậy chúng ta đã nắm được thế nào là đa thức một biến rồi, đúng không nào? Bây giờ tiếp tục nhé. Chúng ta chuyển sang hoạt động 2 này. Thế thì xét các đa thức sau, chúng ta sẽ nhóm các biểu thức này thành 2 nhóm. Nhóm 1 là các biểu thức chứa phép cộng và phép trừ. Nhóm 2 là các biểu thức còn lại. Thì chúng ta nhìn ở đây thì ta thấy là biểu thức chứa phép cộng và phép trừ, đây là nhóm 1. Nhóm 1, đúng không? Nhóm 1 có 3 biểu thức này.
Còn đây là nhóm 2. Nhóm 2. Nhóm 2 không có chứa phép cộng và phép trừ. Được chưa? Đấy. Để các em tự nhóm vào nha. Như vậy ta sẽ nhóm được như sau. Nhóm 1, nhóm 2 như thế này. Thế thì nhóm 2 này là các nhóm chỉ gồm tích của số và chữ. Chữ là các biến. Biến có thể viết dưới dạng lũy thừa. X mũ 2y, nhiều biến khác nhau. Ở đây ta thấy có nhiều biến khác nhau. Thì âm 5x bình y là tích của âm 5 với x bình và y. Thì không có chứa phép cộng và trừ, chỉ là tích số và các biến. Thì ta gọi là đơn thức. Tương tự 17z mũ 4 là biến z nha. Mũ 4 lũy thừa 4. 17z mũ 4 là đơn thức tương tự. Ở đây hệ số có thể là số thực bất kỳ, có thể là số tự nhiên, số nguyên, dương nguyên âm, số phân số, số thập phân, vân vân đều được. Đây là đơn thức vì đúng theo nghĩa khái niệm. X y 4 x bình cũng là đơn thức. Vậy các em mới nhìn rõ được phân biệt nhé. Rất dễ rồi, chúng ta thì nhanh. Như vậy đơn thức là biểu thức đại số chỉ gồm một số hoặc một biến. Đây, một số và đơn thức hoặc chỉ một biến, hoặc là số là biến. Biến có thể cái dạng như thừa. Đây ta có các đơn thức. Đây là biến x, đơn thức biến x, đơn thức biến y, đơn thức biến y. Rõ chưa? Nhanh phần này thôi.简单ví dụ. Tìm đơn thức trong các biểu thức sau này. Chúng ta sẽ tìm ở đây sẽ thấy loại ngay. Ở đây biểu thức này có phép cộng, ở đây sẽ loại đi. Như vậy ta có chọn âm x 6y là đơn thức này. 0,3 x y z bình là đơn thức. Thế còn cái 5x căn y này có phải đơn thức không? Là không phải các em nhá. Ví dụ ta sẽ giải thích như sau này. Đối với cái biểu thức này, x cộng 2y không phải đơn thức vì có chứa phép cộng, đơn giản rồi. Thế còn cái biểu thức này tại sao là không phải đơn thức, mặc dù nó cũng chỉ là tích của số và biến thôi, nhưng nó không phải đơn thức bởi vì có chứa căn bậc 2 của biến, chứa căn bậc 2 của biến thì không phải đơn thức như vậy. Phép cộng là căn bậc 2. Còn một số cái mở rộng nữa, nếu trường hợp chia nha, chia ví dụ chúng ta có này hay x x ở dưới mẫu này phép chia thì cái này không được gọi là đơn thức, nhưng có x trên 2. Nếu như mà có x trên 2 nhá, x trên 2 thì lại được gọi là đơn thức. Vì sao? X trên 2 chính là bằng 1/2 nhân x. Hệ số có thể là phân số nha, nhưng mà là nhân với một biến. Còn nếu chia hệ số chia cho biến thì không phải đơn thức. Các em nên lưu ý phần này. Các cộng trừ. Một ví dụ nữa các em cần lưu ý đó là chúng ta có 2 cộng 3 rồi nhân x bình y. Thì đây là đơn thức mặc dù có phép cộng, nhưng phép cộng này chỉ là cộng giữa các số thì nó chỉ là thực tế nó là 5 thôi. Được. Số này có thể là số hữu tỷ, số vô tỷ cũng được, căn 5 cũng được, căn 2, căn 3 cũng được. Nhưng nếu như thế này không phải đơn thức, ví dụ 1 cộng x đóng ở ngoặc y bình, đây không phải đơn thức vì số cộng với biến nha. Ta sẽ chú ý cho thầy chỗ đấy. Luyện tập 1. Trong các biểu thức sau thì biểu thức nào là đơn thức ở đây ta dễ dàng phân biệt nhận biết được. Là 3x bình y, 3x mũ 3y, âm 4, 12x bình, 12x mũ 5, âm 5/9x yz và x bình y trên 2. X bình có phép chia nhưng mà cái số chia này là số thì ta có thể viết được bằng đây, ta phải bằng 1/2 x bình y số.
vậy là đơn thức con. 3 trừ x này không phải là đơn thức bởi vì có chứa phép trừ số biến. 3 trên x cộng y bình không phải là đơn thức. Luyện tập nha, ta đi nhanh. Về phần tranh luận chúng ta, bạn Phi đã đưa ra cái biểu thức 1 mở ngoặc 1 cộng căn 2 đóng ngoặc x bình y có phải là đơn thức không? Thì bạn tròn là nó là đúng, còn bạn vuông thì cho là không. Thì câu trả lời thì chính xác thì đây là đơn thức các em nhá. Mặc dù có phép cộng nhưng đây là cộng giữa các số thôi, biến riêng. Số có thể trong căn, biến trong căn thì không được, nhưng số thì được. Đơn giản. Chúng ta tiếp tục chuyển sang phần đơn thức thu gọn và bậc. Quý thầy không gọn bậc. Chúng ta có hai đơn thức, đây đều đã là đơn thức rồi. A là 2 xy mở ngoặc âm 3 x bình, ở đây là dấu của số chứ không phải phép trừ. B bị đơn thức B. Đơn thức ta có thể ký hiệu bằng một chữ, đặt tên cho nó bằng cái chữ cái in hoa, hoặc không đặt tên, có thể có không viết A bằng B bằng được. B sẽ bằng 5 x bình y mũ 3z. Thì bây giờ ta xét từng đơn thức một. Đơn thức này các em thấy là đơn thức nào đã thu gọn và đơn thức nào chưa thu gọn, vì sao? Cho tìm bậc. Ta xét đơn thức A trước, ta thấy là có trong cái đơn thức này có số về số, ta thấy là số xuất hiện nhiều lần là số 2 và số 3. Nên chúng ta có thể nhóm và thu gọn lấy 2 nhân âm 3 là âm 6. Như vậy thì, và đây nữa, biến x và x bình. Như vậy có hai biến x xuất hiện 2 lần, và biến y xuất hiện 1 lần. Như vậy ta thấy ở đây biến thức đơn thức A ta gọi là chưa thu gọn, bởi vì nó quá cồng kềnh, ta có thể thu gọn đi. Còn cho nó xác định đơn thức B, ở đây chúng ta đề các số chỉ xuất hiện 1 lần thôi, chỉ có số 5, không, ngoài ra không có số nào khác cả. Và biến x, y và z đều chỉ xuất hiện 1 lần là đã thu gọn. Vậy đơn thức B đã thu gọn. Và đơn thức A thu gọn như thế nào? Chúng ta sẽ đi thu gọn đơn thức A như sau. Thu gọn đơn thức chúng ta sẽ dùng tính chất giao hoán và kết hợp của phép nhân. Chúng ta có nhớ lại kiến thức giao hoán A nhân B, ta có thể đổi vị trí là B nhân A, đảo vị trí các thừa số, kết quả vẫn bằng nhau. Khi đảo ta chú ý mang theo dấu, như đây ta sẽ đảo, ta lấy đảo 2 nhân 3, 3 nhân 12 và lấy nhóm tính chất kết hợp, đúng không? Tính chất kết hợp A nhân B nhân C, chúng ta có thể kết hợp vị trí các thừa số với nhau, kết quả thì đủ. Ở đây ta kết hợp đủ số giao hoán và kết hợp 2 và 3, và chúng ta kết hợp x bình y không có, ta viết nhân lại. Đây ta có được là âm 6 x mũ 3 y nhân, đây nhắc lại kiến thức x mũ m nhân x mũ n nhân hai lũy thừa cơ số, chúng ta nhân giữ nguyên cơ số cộng số với nhau. Thế đây x nhân với x bình, x không viết số mũ này ta hiểu luôn hiểu ngầm là x mũ, chúng ta có x 2 x 3 chưa? Nhắc lại nhé. Vậy kết quả đã thu gọn thì ta được đơn thức A thu gọn âm 6x mũ 3 y, đơn thức B đã thu gọn rồi chưa? Ghi nhanh phần này nhá. Kết luận, cái đơn thức thu gọn là gì? Đơn thức chỉ gồm số thôi, hoặc tích số thôi, và những biến thì mỗi biến chỉ xuất hiện 1 lần. Bạn được nâng lên lũy thừa với số mũ nguyên dương, đúng không? Nguyên dương. Để đi thu gọn và tìm bậc, chúng ta thấy đơn thức B, xét cái đơn thức B này đã thu gọn rồi, chúng ta sẽ thấy là tổng các số mũ x mũ 2, y mũ 3, z mũ 1, ta cộng tất cả các số mũ này thì ta được là 6. Thì ta nói
đơn thức B có bậc. Vậy bậc đơn thức chính là tổng các số mũ của các biến có trong đơn thức. Chưa? Trong đơn thức này chúng ta phân biệt ra hai phần, đó là phần hệ số và phần biến. Phần hệ số ở đây chính là 5, biến là x bình, y 3, z là phần biến. Người ta hiểu khái niệm này, đơn thức thu gọn này, hệ số, phần biến, bậc rồi, đúng nào? Rất đơn giản thôi. Bậc đơn thức là tổng các số mũ các biến trong đơn thức thu gọn với hệ số khác không. Đơn thức B có phần hệ số là phần đứng trước biến này, âm 6, phần biến là x 3 y. Vậy ta có kết luận trong đơn thức thu gọn, phần số hay còn gọi là phần hệ số, phần còn lại gọi là phần biến. Chưa? Chú ý, với các đơn thức có hệ số là cộng 1 hay trừ 1 ta không biết số. Ví dụ như này, cộng 1 x y bình, như ta chỉ cần viết là x y bình thôi. Ta hiểu ngầm là hệ số là 1 để chi cộng trừ các đơn thức đồng dạng ta sẽ cộng trừ 1 nhá. Nhưng chúng ta không viết vào. Không viết đây. Viết này nữa, bỏ đi. Âm 1 x mũ 3 y mũ 2, ta viết là trừ x mũ 3 y mũ 2, không viết. Nhưng ta hiểu ngầm nó là âm 1 được. Và chú ý thứ hai, mỗi số khác không là một đơn thức thu gọn bậc không. Số khác không là đơn thức thu gọn bậc không. Ví dụ đây. Đây âm 2, 0,5, căn 5, âm 2 phần 5, 8 là những đơn thức thu gọn và bậc không. Số là bậc không. Số 0 cũng được gọi là đơn thức và nó không bậc. Chưa? Đơn giản thôi, đi nhanh. Ví dụ 2, xác định hệ số phần biến và bậc đơn thức 0,5 x y bình 4 x bình. Ta sẽ quan sát thầy dẫn. Trước khi xác định cái hệ số phần biến và bậc, chúng ta phải thu gọn, bởi vì đơn thức này chưa thu gọn bởi vì có phần hệ số xuất hiện 2 lần, phần số xuất hiện 2 lần, biến x cũng xuất hiện 2 lần. Như vậy chúng ta sẽ dùng tính chất giao hoán và kết hợp, chúng ta sẽ thu gọn nha. Bất hiểu được. Giờ chúng ta sẽ làm ra đây đi. Đây, chúng ta thu gọn, bỏ qua phần này nó bị lỗi này. Chúng ta thu gọn nha. Đầu tiên chúng ta dùng tính chất giao hoán kết hợp nhóm 0,5 và 4 lại. Giao hoán kết hợp nhóm x và x bình phương lại với nhau, và còn lại là x cái y bình. 0,5 nhân 4 là có 2, x cộng và nhân với x 2 là x3 và x2. Thì đây là thu gọn rồi. Mong thu gọn chúng ta có hệ số sẽ là 2, phần biến là x mũ 3 y mũ 2, và đơn thức này có bậc là 5 bởi vì có tổng số là 3 cộng 2, đúng không? 5. Đây là cách trình bày mẫu này. Trong ví dụ thì đây là cách trình bày mẫu câu hỏi, ta trình bày như thế này cho thầy nhá. Thu gọn trước, chúng ta lưu ý thu gọn, xác định hệ số, phần biến và bậc, thế thôi. Trước khi tìm hệ số và phần biến và bậc, chúng ta phải thu gọn, lưu ý là thu gọn đơn thức. Luyện tập thu gọn và xác định bậc đơn thức 4,5 x bình y nhân âm 2 x y z. Đây không phải dấu trừ mà là số âm. Ta làm như sau. Rất đơn giản thôi, phần này thì sẽ đi nhanh bởi vì nó kiến thức rất dễ, đúng không? Giao hoán kết hợp nhóm 4/5 nhân 4,5 nhân âm 2. Giao hoán nó kết hợp với nhau. X bình với lại x nhóm với nhau. Y và y nhóm với nhau. X bình với x, y và y nhân y nhóm đóng bằng ngoặc vào. Đều là phép nhân mà tích. Z không nhóm với anh nào, viết lại nhân với z. Và kết quả ta được âm 9 x mũ 3 y mũ 2z. Thì âm 9 chính là phần hệ số, còn x mũ 3 y bình z là phần biến, đúng không? Và đơn thức này có bậc là 6, tổng các số mũ. Ở đây z không viết mũ, ta hiểu là mũ là 1, như vậy hệ số này
3 cộng 2 cộng 1 sẽ là 6, như vậy đơn thức này có bậc là 6. Nên dưới này thầy sẽ đi rất nhanh nha. Chúng ta chuyển sang đơn thức đồng dạng, sẽ là tìm hiểu nhanh cho hoạt động 3 khái niệm về đơn thức đồng dạng. Và ghi hoạt động 3 nhé. Thì thảo luận nhóm và hoàn thành thì này các em sẽ đọc thôi, không phải nhóm gì cả. Cho đơn thức một biến m, ta đặt tên m là đơn thức 3x bình. Bây giờ yêu cầu hãy viết 3 đơn thức biến x và cùng bậc, cùng biến x này cùng bậc rồi với m đó, rồi so sánh phần biến đó. Chúng ta thấy là đây cùng biến yêu cầu có cùng biến này, đơn thức biến x, như vậy là cùng biến x chúng ta có 3 đơn thức này. Đơn thức 1 đi, đơn thức 1 nhá, đơn thức 1, đơn thức 2 cùng biến x, đơn thức 3 cùng biến x. Yêu cầu là 3 đơn thức này cùng biến x với đa thức m, biến rồi, cùng bậc nữa, vậy đơn thức m bậc 2, như vậy thì của các đơn thức này phải bậc 2. Cái phần hệ số thì không quan trọng, ta tùy ý nhân tìm hệ số, có thể có hệ số hoặc không có hệ số. Ví dụ đây là trừ x 0,5, x 0,5 nhân x. Như vậy ta tìm được 3 đơn thức này cùng biến cùng bậc với đơn thức m. Như thế phần biến so sánh, phần biến thì ta thấy là phần biến là giống với đơn thức m, đều là x2. Hoặc ví dụ khác, ở đây chúng ta có 3 đơn thức này ở dưới 3 đơn 1/2 x mũ 2, âm 4x mũ 2 và 0,8 x mũ 2. Chúng ta thấy 3 đơn thức này cùng biến x và biến x cùng bậc với đơn thức m, chỉ có phần hệ số là khác nhau. Những đơn thức mà có phần biến giống nhau, tức là cùng biến cùng bậc nữa nhé, bậc là những đơn thức đồng dạng. Như vậy ta có 3 đơn thức này đồng dạng với đơn thức m, và đơn thức này cũng đồng dạng với đơn thức m. Vậy chúng ta có thể hiểu đơn thức đồng dạng. Xếp 3 cái đơn thức sau, chúng ta có a, đơn thức a bằng 2x bình y mũ 3, đơn thức b 1/2 x bình y mũ 3. Ta chú ý với cái phần biến này. Và đơn thức c là bằng x 3 y bình. Bây giờ yêu cầu so sánh bậc, so sánh 3 đơn thức a, b và c, bậc, xin lỗi, bậc của 3 đơn thức này. Chúng ta thấy là bậc của đơn thức a là bậc 5, bậc đơn thức b cũng là bậc 5, bậc của đơn thức c cũng là bậc 5. Như vậy cả 3 đơn thức này đều là bậc 5. Về IB, chuyển sang IB, phần biến của 3 đơn thức ABC. Thì ở đây chúng ta thấy đơn thức A có phần biến là x bình y mũ 3, giống đơn thức B cũng là x bình y mũ 3. Khác đơn thức C là x mũ 3 y bình, đúng không? Được chưa? Khác nhau nhá. Như vậy thì ở đây chúng ta nói đơn thức A và đơn thức B là hai đơn thức đồng dạng, hai đơn thức mà có cùng biến cùng bậc. Nhưng ở đây cùng C cũng cùng biến cùng bậc, nhưng tại sao không đồng dạng với hai đơn thức AB? Bởi vì là biến x có số khác với biến x của đơn thức A và đơn thức B. Đơn thức A và B biến x là mũ 2, còn đơn thức C biến x là mũ 3. Và y cũng vậy, y mũ 3, đơn thức A và B y là mũ 3, còn C đơn thức C mũ 2 nha. Như vậy các em chú ý đơn thức cùng đồng dạng phải có phần biến giống hệt nhau. Về cả nếu có nhiều biến thì mũ của các biến giống nhau phải bằng nhau. Như vậy ta nói đơn thức A và đơn thức B là hai đơn thức đồng dạng. Đơn thức A và B là hai đơn thức đồng dạng, còn đơn thức B không phải nha. Đồng dạng C, đơn thức C không phải. Em chú ý nha.
vì số mũ biến x khác nhau, y khác nhau. Đấy, cái hai đơn thức đồng dạng là hai đơn thức mà có hệ số khác không, hệ số có thể khác nhau nhưng phần biến thì phải giống nhau, kể cả số mũ. Hai đơn thức đồng dạng có bậc trí luyện thấp tìm các đơn thức đồng dạng sắp xếp thành các nhóm này. Các đơn thức đồng dạng đây ta sẽ xét được ba cái nhóm các đơn thức đồng dạng có cùng phần biến này. Nhóm 1 là có hai đơn thức đồng dạng có cùng phần biến, cái phần biến là x bình y giống nhau. Nhóm 2 có ba đơn thức đồng dạng đều có phần biến là x âm x y bình, x y bình. Đấy. Còn phần hệ số có thể khác nhau, đây là 1, 2, 3. Nhóm 3 các đơn thức đồng dạng đều có phần biến x mũ 4. Rồi, hệ số khác nhau, rất đơn giản. Chúng ta chuyển sang phần tranh luận đã biết là nếu hai đơn thức một biến có biến và có bậc thì đồng dạng với nhau. Hỏi điều đó còn đúng không đối với hai đơn thức hai biến nhiều biến, thì câu này ta có thể trả lời là cùng bậc, đúng nhá. Ta đi sang là cộng trừ đơn thức đồng dạng thì nhanh để các em hiểu. Chúng ta sẽ đi làm cái bài toán mà không có biến trước, chỉ có phần số thôi. Các em quan sát để tí nữa ta sẽ áp dụng tương tự. Chúng ta có các biểu thức như sau này. Ta cũng có thể sử dụng tính chất phối phân nhân cộng để cái giải bài toán này. Thường phân phối dùng rất nhiều nên là các em phải chú ý cần sử dụng nhiều. Cộng hoặc trừ AB cộng AC. Ta thấy đây là cộng hai số hạng này, ta thấy có hai thừa số A là giống nhau. Ta tính chất phân phối A làm thừa số chung ra ngoài, B trong B cộng C. Đấy là tính chất phân phối toàn nhóm thừa số chung ra ngoài. Như vậy ta sẽ ở đây chúng ta thấy là số hạng này ta có thấy 3x bình 5 mũ 3 là thừa số chung, làm đạt được thừa số chung đưa ra ngoài. Trong còn lại là 2/5 cộng 8/5 và kết quả là 11. 3x bình nhân 5 3. Trong ví dụ này ta đã vận dụng tính chất gì? Chính là tính chất phân phối của các nhân cộng. Tương tự để chúng ta áp dụng vào hoạt động 6 nha. Chúng ta sẽ ghi hoạt động 6 và chúng ta sẽ đọc hai cái đơn thức. Hai đơn thức này đã đồng dạng chưa các em nhỉ? Đã đồng dạng rồi. Vì có phần biến giống nhau là x bình y 3, hiện số khác nhau. Chúng ta sẽ thực hiện thu gọn và tổng cộng P. P là hiệu nha. Chúng ta cộng này. Ở đây thì hơi tắt, chúng ta sẽ làm lại ra đây. Một bước nữa, m cộng với p, m cộng p. Ta viết lại một lần. Chúng ta có x bình 3 cộng với 8/5 x bình 3. Ta sẽ thấy là có phần biến là phần đơn thức đồng dạng phần biến chung. Như vậy chúng ta đặt phần biến theo tính chất phân phối của các nhân cộng đặt ra ngoài. Bên trong còn lại gì? 5/2 cộng 8/5. Và kết quả được 11. Viết lại phần biến chung. Còn phép trừ tương tự ta cũng làm được phép trừ. Lấy 2/5 trừ đi 8/5 và đặt thừa số chung là phần biến chung x bình y. Bản chất cái biến này cũng là một số nhưng bị ẩn đi, nó không có gì khác nhau cả, giá trị của nó bị ẩn, không biết nó là bao nhiêu nên tôi dùng phần biến. Thực chất thì nó cũng là một số nào đó. Sau này ta giải phương trình ta sẽ đi tìm nó. Kết quả như vậy, để cộng trừ hai đơn thức đồng dạng, chúng ta cộng hai đơn thức đồng dạng, ta cộng các hệ số giữ nguyên phần biến. Trừ hai đơn thức đồng dạng, ta trừ các hệ số và giữ nguyên phần biến. Rất đơn giản. Kết luận muốn cộng trừ đơn thức đồng dạng thì với hệ số khác nhau giữ nguyên, cộng trừ hệ số giữ nguyên phần biến thôi. Ví dụ 3 các em có thể tự đọc trong sách nhé. Phần này phần luyện tập các em sẽ tự làm cho thầy vận dụng, các em sẽ đọc tự làm.